jeune prêtre, c'est-à-dire vers entre 25 et 35 ans. Rồi khi mà Ngài còn đang là linh mục trẻ, nghĩa là giữa 25-35 tuổi. Il est parti avec un petit groupe de compagnons, prêtres, dans les campagnes françaises pour essayer de réveiller chez les gens le christianisme qui était endormi. Ngài đã đi theo một nhóm một với những linh mục trẻ về các miền quê để mà gợi lên và làm sống lại những cái niềm tin của vào Chúa Kitô đã bị ngủ đi. Il appelait cela renouveler le christianisme, c'est-à-dire renouveler la foi chrétienne des gens. Hãy làm những điều đó để mà đổi mới lại đời sống Kitô hữu, nghĩa là đổi mới lại đức tin Kitô hữu. Ces gens vivaient très souvent dans l'ignorance religieuse. Những người đó, những người dân của miền quê sống như là không biết gì để làm. Il y avait beaucoup de superstitions. Có rất nhiều những cái dị đoan. Et la pratique de la foi était souvent très formelle. Và những cái việc thực hành đạo đức thường là chỉ là hình thức. Ces petits groupes de prêtres avaient été lancés à l'initiative de Saint Vincent de Paul. Những cái nhóm nhỏ linh mục đó đã được tu tập là do cái sáng kiến của cha Vi Sơn de Phổ. Jean-Jacques Ollier eut Vincent de Paul comme directeur spirituel durant les premières années de son sacerdoce. Trong những năm đầu của chức linh mục của ngài, cha Olivier đã có cha Vi Sơn de Phổ như là cha hướng dẫn thiêng liêng của mình. Et il resta toujours très lié à Vincent de Paul. Và ngài rất là gắn bó với cha Vi Sơn de Phổ. De cette première expérience missionnaire, Jean-Jacques Ollier a toujours gardé le désir d'annoncer l'Évangile à ceux qui ne connaissent pas le Christ, ou à ceux qui le connaissent mal, ou à ceux qui en ont plus ou moins perdu la connaissance. Từ những cái kinh nghiệm thừa sai đầu tiên đó, cha Olivier vẫn giữ cái lòng khao khát muốn đi truyền giáo cho những người chưa biết Chúa Kitô, hay là cho những người biết sai Chúa Kitô, hay là những người đã quên đi sự hiểu biết của mình về Chúa Kitô. Lorsque plus tard, en 1642, il devint curé de l'immense paroisse de Saint-Sulpice. Năm 1642, khi ngài đã trở nên cha sở của một xứ mênh mông, xứ Saint-Sulpice ở Paris. Il ne resta pas enfermé dans son église ou dans sa sacristie. Ngài đã có thể đóng kín mình ở trong cái xứ của ngài ở Paris. Mais il chercha à rejoindre les gens dans les quartiers où ils habitaient. Nhưng mà ngài đã cố gắng đi tìm đến những người ở trong những các cái khu xóm ở chung quanh nhà thờ của ngài. Pour catéchiser ces gens, des plus petits jusqu'aux plus âgés. Ngài giúp họ được hiểu biết giáo lý từ những người nhỏ bé, những trẻ cho đến những người già. Pour s'occuper des pauvres aussi. Và ngài để ý đến lo lắng cho những người car il avait le souci de ceux qui étaient les plus démunis. Bởi vì ngài có sự lo lắng đặc biệt đến những người thiếu thốn. Et pas seulement le souci des riches qui habitaient sur le quartier. Không phải chỉ là những người giàu có ở cái
cái khu chung quanh cái khu phố đó. Jean-Jacques Ollier a toujours été quelqu'un qui est allé vers les gens qui étaient les plus loin. Khuynh hướng của cha Jean-Jacques Ollier cứ đi tới những người ở xa hơn. Il était habité par un grand désir missionnaire qui lui faisait désirer aussi partir dans les pays lointains pour y porter le Christ. Ngài ôm ấp cái mộng là đi xa hơn để mà làm cho người ta biết Chúa Kitô. Il ne le fit pas lui-même, il ne réussit pas à le faire parce qu'il était occupé par sa paroisse et par le séminaire qu'il avait fondé juste à côté de l'église, Saint-Sulpice. Ngài đã không một mình Ngài không thể làm hết được, bởi vì cái xứ nó lớn và đồng thời nữa Ngài đã làm một cái chủng viện ở ngay bên cạnh nhà thờ, trước nhà thờ Saint-Sulpice. Mais on le voit à travers ses écrits, à travers les écrits qui parlent de lui aussi, on le voit toujours en relation avec des gens qui partent au loin, au Canada par exemple, ou bien en Extrême-Orient, comme Monseigneur de Rhodes. Nhưng mà Ngài vẫn liên hệ với những người, từ đó Ngài vẫn liên hệ với những người mà ra đi giảng đạo ở xa, như là ở bên Gia Đà hay là ở bên miền Á Châu như cha Alexandre de Rhodes. Et il envoya, à la fin de sa vie, quelques mois avant sa mort, il envoya 4 missionnaires sulpiciens au Canada. Thì cuối thời Ngài, trước khi vài năm trước khi Ngài chết, Ngài đã sai 4 cha xuân binh sang bên Canada, Qui s'établirent sur l'île de Montréal ở cái thành phố gọi là Montréal, et qui fondèrent là la première mission sulpicienne. và Ngài đã lập ở đó, Ngài đã cho lập ở đó cái sứ vụ xuân binh thứ nhất. La compagnie de Saint-Sulpice a toujours cherché à garder cet esprit missionnaire que lui a donné Jean-Jacques Ollier. Hội xuân binh đã cố gắng giữ lại cái tinh thần thừa sai đó của cha Jean-Jacques Ollier. Durant toute la fin du XVIIe siècle et le début du XVIIIe, les prêtres de la compagnie de Saint-Sulpice furent très liés avec les missions étrangères de Paris, par exemple. Về cuối thế kỷ thứ 17 cũng như là đầu thế kỷ thứ 18, các linh mục của Hội Xuân Bích rất là gắn bó chặt chẽ với các cha thừa sai ở Paris. Si bien qu'aujourd'hui, tirer ce premier enseignement de l'œuvre de Jean-Jacques Ollier, que le prêtre est d'abord quelqu'un qui annonce l'Évangile et qui annonce l'Évangile à ceux qui ne le connaissent pas ou qui le connaissent mal. Chính vì thế mà hôm nay chúng tôi rút tỉa ra những cái bài học của cha Jean-Jacques Ollier, nghĩa là linh mục là cái người mang tin lành của Chúa đến với những người chưa biết Chúa hay là những người biết Chúa cách sai. Je pense que c'est en partie pour cette raison qu'il accorde beaucoup d'importance à la lecture de la parole de Dieu dans sa propre vie d'abord et dans la vie des saints et des prêtres. Để mà được như vậy thì Ngài đã dành rất nhiều thời giờ để mà đọc Kinh Thánh, mà Ngài làm cái việc đó cho chính Ngài, và từ Ngài cũng khuyến khích những các linh mục, những các giáo sư, và Ngài cũng khuyến khích các chủ sinh làm như vậy. J'y reviendrai d'ailleurs tout à l'heure. Tôi sẽ trở lại cái vấn đề này trong các bạn. Donc, première condition, je suis mal mon là. Thế đấy không cần phải dịch. Micro nó không có chặt tốt. Ça va, ça va aller. Merci.
Donc, première conviction, le prêtre de chez Jean-Jacques Ollier est un missionnaire. Vậy thì cái sáng kiến thứ nhất của cha Jean-Jacques Ollier nghĩa là linh mục là thờ sạch. Et la deuxième conviction, c'est que le prêtre annonce l'évangile non seulement par la parole, mais par sa propre vie. Cái điều sáng kiến thứ hai là linh mục rao giảng tin mừng không phải chỉ bằng miệng lưỡi của ngài nhưng mà bằng chính bản thân đời sống của ngài. Cela veut dire que pour Jean-Jacques Ollier, le prêtre est quelqu'un qui est appelé à la sainteté. Nghĩa là đối với Jean-Jacques Ollier, người tín hữu linh mục được gọi trở nên thánh. Pour entraîner les gens sur ce chemin qu'il annonce lui-même par la parole, để rao giảng bằng lời nói của mình cho những người chưa biết rao giảng Chúa. il veut aider les gens à vivre de l'Esprit Saint, dans l'Esprit Saint, selon l'Esprit Saint. Ngài giúp người ta sống nhờ Chúa Thánh Thần, trong Chúa Thánh Thần và vì Chúa Thánh Thần. Et c'est pourquoi il doit montrer dans sa propre vie ce que produisent les fruits de l'Esprit. Ça ne marche toujours pas. On va essayer quand même. Donc c'est pourquoi il doit montrer les fruits de l'Esprit qui sont produits par sa vie chrétienne. Cái tinh thần này làm cho nó bộc lộ ra, muốn cho nó bộc lộ ra bằng chính cái đời sống Kitô hữu của ngài. À l'époque de Jean-Jacques Ollier, les prêtres n'étaient pas tous des saints. Thời cha Jean-Jacques Ollier, các linh mục không phải tất cả là các vị thánh. Peut-être qu'aujourd'hui, c'est un peu la même chose. Có lẽ hôm nay cũng hơi như vậy. Car vous êtes peut-être des saints, mais moi pas encore. Có thể các bạn là thánh rồi, nhưng mà tôi thì chưa được như vậy. Jean-Jacques Ollier avait véritablement la hantise de la sainteté, des prêtres. Cha Ollier thật rằng ngài có cái ám ảnh là muốn trở nên thánh. Pour lui, les prêtres devaient vivre comme des ressuscités. Người linh mục sống như là những người sống lại. Pour que les gens dont ils ont la charge soient attirés par cette vie de ressuscité et suivent les prêtres sur ce chemin. Để cho những người mà ngài coi sóc được thấy rõ là mình sống như là những người sống lại, để họ cũng học hỏi mà sống như là người được sống lại. À son époque, beaucoup de prêtres manquaient de formation. Của cái thời đó thì rất nhiều linh mục thiếu học hỏi. Et aussi, beaucoup entraient dans le sacerdoce simplement pour avoir une certaine position sociale un peu plus aisée. Rất nhiều người đã muốn trở nên linh mục chỉ để có một cái điều kiện xã hội nó dễ dãi hơn. Avoir un peu plus d'argent. Để có nhiều tiền hơn. Pour pouvoir vivre tranquillement. Để mà có sống yên ổn hơn. Ce qui veut dire que beaucoup de prêtres devenaient prêtres sans avoir véritablement la vocation intérieure. Điều đó muốn nói rằng rất có nhiều người đã trở nên linh mục mà không có ơn gọi làm linh mục. Et Jean-Jacques Ollier, dans la première année
de son ministère comme curé de la paroisse Saint-Sulpice, trong những năm đầu tiên mà ngài làm cha sở ở xứ Subic, fit un sermon célèbre pour les gens qui étaient là. Et il y avait beaucoup de gens, de nobles, de riches dans l'assistance. Trong nhà thờ trước mặt ngài có nhiều người, những người giàu quý phái, những người giàu. Ngài nói với họ. Et il leur dit: vous donnez à l'Église vos enfants, mais vous donnez vos enfants pour en tirer quelques revenus pour eux et pour vous-même, pour la famille. Ngài nói với họ rằng các ngài đến đấy để mà rút tỉa một vài cái lợi ích cho các ngài và cho con cái của các ngài. Et alors ça vous est égal de donner aux enfants, ceux qui sont les moins intelligents, ceux qui ne peuvent pas faire autre chose, ceux qui sont même handicapés. Điều dễ hiểu nếu mà cho những người trẻ, cho những người đau yếu hay là những người tàn tật. Et il leur dit: ce n'est pas cela que Dieu veut. Il dit: il faut entrer par la porte de la vocation. Ngài nhấn mạnh rằng cái điều đó không hẳn là ơn gọi, cho nên phải đi vào đời sống linh mục qua cái cửa của ơn gọi. Cette expression est une expression très célèbre pour ceux qui connaissent un peu Jean-Jacques Ollier. Il faut entrer par la porte de la vocation. Cái thành ngữ, cái kiểu nói này của cha Ollier đã được rất là nổi tiếng. Những ai biết cái thành ngữ này thì biết rằng nó là của cha Ollier. Vous voyez que dans cette expression, il fait allusion à la parole de l'Évangile, n'est-ce pas, où il est question des mercenaires qui s'occupent du troupeau et qui rentrent dans la bergerie, n'est-ce pas? Các bạn thấy là cái thành ngữ này thật ra nó bộc lộ cái tinh thần phúc âm, như ở trong phúc âm Chúa nói về những cái phử buôn bán, chứ không phải là những chủ chiên. Qui rentrent dans la bergerie pour profiter des brebis qui sont là. Những cái phường buôn bán nó vào chuồng chiên để mà lợi dụng các con chiên, chứ không phải để mà chặt con chiên. Et Jean-Jacques Ollier dit non, il ne faut pas entrer comme des mercenaires, mais il faut entrer par la porte de la vocation intérieure. Cho nên Jean-Jacques Ollier quyết luận rằng đừng có vào cái đời sống linh mục như là những cái mercenaires, những người buôn bán, những người trục lợi, mà phải vào qua cái cửa ơn kêu gọi. Il faut entrer par la porte de la vocation. C'est pourquoi Jean-Jacques Ollier insiste tellement sur l'importance de la vocation intérieure, celle que l'on discerne avec son directeur spirituel. Chính vì thế mà Jean-Jacques Ollier đã coi như là rất quan trọng để mà mình tìm hiểu cái ơn kêu gọi của mình với cha linh hướng của mình. En essayant de reconnaître en soi la présence de l'Esprit Saint et l'appel de l'Esprit Saint. Mình cố gắng để mà mình nhìn ngắm ở trong bản thân của mình tiếng gọi của Chúa Thánh Thần, để mà biện biệt về ánh sáng và sự dẫn dắt của Chúa Thánh Thần. Dans la tradition de Saint-Sulpice, devenir prêtre, c'est d'abord répondre à un appel intérieur. Trong cái truyền thống của Hội Xuân Bích, trở nên linh mục nghĩa là đáp lại tiếng gọi bên trong của Chúa Thánh Thần. Appel intérieur qui est confirmé par l'Église. Cái lời gọi bên trong đó được xác nhận
bởi giáo hội. Un appel intérieur que l'on ressent dans la prière, Cái tiếng gọi bên trong đó mà mình cảm thấy mình qua kinh nguyện. un appel intérieur auquel on répond dans la liberté la plus profonde. Cái tiếng gọi bên trong đó chúng ta trả lời cho cái tiếng gọi bên trong đó bằng cái sự tự do hoàn toàn của chúng ta. Un appel intérieur auquel on répond par un engagement fort et personnel et libre. Và cái đáp lại cái tiếng của chúng ta đáp lại cái tiếng gọi trên bên trong đó với một sự gắn bó và sự tự do hoàn toàn của chúng ta. Et c'est la réponse à la qualité de la réponse à cet appel intérieur qui fait de nous des saints. Chính cái phẩm giá cao vời của sự đáp lại cái tiếng gọi này làm cho chúng ta trở nên thánh. Pour lier, c'est seulement si nous sommes de bons et de vrais chrétiens. Thì các bạn thấy theo bộ Giảng Gia Paulie chúng các bạn thấy làm sao chúng mình trở nên những người kỳ hữu tốt, Vivant de l'Esprit Saint, sống vivant comme des ressuscités, sống vì được bị nhờ Chúa Thánh Thần, que nous pouvons, như là Chúa Kỳ sống lại. que nous pouvons accéder au sacerdoce. Chính vì thế mà chúng ta có thể bước tới chức linh mục. Jean-Jacques Ollier, pour Jean-Jacques Ollier, le prêtre, c'est d'abord quelqu'un qui est au service des gens. Đối với cha Olivier thì linh mục trước hết là cái người phục vụ những người khác. Et qui trouve son chemin de sainteté dans ce service des gens. Mà vì Ngài sẽ tìm thấy cái sự thánh thiện của Ngài trong cái việc phục vụ những người khác. Il n'est pas d'abord celui qui commande, celui qui se comporte comme un petit roi au milieu de son peuple. Linh mục không phải là cái người điều khiển, cái người chỉ huy, cái người mà đối xử sống như là một ông vua trước những người dân của mình. Le prêtre est humble parce que c'est un serviteur. Linh mục khiêm nhường bởi vì linh mục như Chúa Giêsu là người hầu hạ. Dans un beau texte que Jean-Jacques Ollier a écrit et qui est conservé dans les archives de Saint-Sulpice, Đây là một cái bản văn rất là đẹp mà cha Olivier đã viết và vẫn được giữ lại ở trong tủ sách của Sulpice. nous trouvons ces paroles que je vous cite. Bây giờ tôi xin đọc mấy cái lời của Ngài. Le but premier et dernier de cet institut, Cái mục đích trước hết và sau hết của cái cơ sở này chuẩn bị. cet institut, évidemment, c'est celui de Saint-Sulpice. Cái cơ sở dĩ nhiên đấy là cái cơ sở của Saint-Sulpice. Donc le but premier et dernier de cet institut sera de vivre souverainement, c'est-à-dire au plus haut degré possible. Cái mục đích trên hết và cuối cùng của cái cơ sở này là sống tuyệt đối theo Chúa. Vivre souverainement pour Dieu dans le Christ Jésus notre Seigneur. Sống tuyệt đối cho Chúa theo Chúa Giêsu Kitô. De telle sorte que l'intérieur de son Fils pénètre l'intérieur de notre cœur. Đến nỗi mà nội tâm của con Chúa thâm nhập vào nội tâm của chúng ta. Et qu'il soit permis à chacun de dire ce que saint Paul affirmait avec confiance.